Xin chào các bạn, chúng ta đang nói về biên giới giữa hai nước, đó là Thái Lan và Campuchia. Bầu không khí tại biên giới hai nước này vẫn luôn căng thẳng. Những cánh cổng sắt tại biên giới vẫn đóng cửa im lìm. Trong một cuộc đối đầu mà cả hai đều tuyên bố chủ quyền, thực tế luôn là có một bên chịu đau hơn nhiều. Vậy khi biên giới vẫn đang đóng cửa, phải dùng từ vẫn đang đóng cửa bởi vì trạng thái này chưa được thay đổi, Campuchia phải đối mặt với những thiệt thòi ra sao? Hãy nhắc lại một chút về mặt địa lý, Campuchia và Thái Lan chia sẻ đường biên giới dài hơn 800 cây số, kéo dài từ khu vực phía Tây Bắc Campuchia xuống đến phía Tây Nam và phía này thì gần vịnh Thái Lan. Nhưng mà nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy đây là một đường biên giới chạy theo địa hình tự nhiên rất rõ rệt, đặc biệt là dãy núi Da Krek. Dãy núi này giống như một bức tường tự nhiên tạo thành phần lớn đường phân cách giữa hai nước và người ta luôn nói về ngôi đền Pretvihir ở trên cái dãy núi này. Điểm thú vị thì nằm ở chỗ, phía Thái Lan nằm trên cao nguyên, đây chính là vùng đất có chiều cao tốt hơn so với Campuchia. Và phía Campuchia lại là vùng đồng bằng thấp dần xuống trung tâm và hồ Tonle Sap. Điều này thì khiến dòng chảy tự nhiên, ví dụ như là nước, giao thông cho đến kinh tế, thường có xu hướng từ phía Thái Lan đổ xuống phía Campuchia. Thế nên không phải ngẫu nhiên mà nhiều tuyến đường, nhiều cửa khẩu quan trọng lại nằm ở những điểm hạ sườn núi, nơi việc di chuyển trở nên dễ dàng hơn. Một trong những khu vực nổi bật nhất chính là cặp cửa khẩu mang tên Poipet và Arya Pratet. Đây có thể được xem là cửa ngõ kinh tế lớn nhất giữa hai nước, nơi hàng hóa, con người và dòng tiền đều qua lại mỗi ngày trước khi đường biên giới đóng. Khu vực này lại nằm đúng một vị trí thuận lợi, không quá cao, không quá hiểm trở, kết nối trực tiếp với mạng lưới giao thông của Thái Lan, một nền kinh tế phát triển hơn Campuchia rất nhiều ở trong khu vực. Chính vì vậy, dù đường biên giới này dài hay ngắn thì không phải là yếu tố quyết định, mà quan trọng là địa hình đã định hướng dòng chảy. Thái Lan lúc nào cũng có lợi hơn, Thái Lan nằm ở thế cửa trên cả về địa lý cũng như là kinh tế. Và Campuchia ở phía thấp hơn trở thành nơi tiếp nhận cái dòng chảy này. Biên giới ở đây không chỉ là ranh giới giữa hai đất nước mà giống như một độ dốc kinh tế, nơi mọi thứ tự nhiên tìm đường chảy theo hướng dễ dàng nhất. Và thực tế trong đời sống cũng chứng minh điều này. Chỉ cần bước qua khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia thì người ta sẽ thấy ngay một điều rất rõ ràng. Hàng hóa từ phía Thái Lan gần như phủ sóng sang phía Campuchia toàn bộ. Từ những thứ rất là cơ bản, ví dụ như là mì tôm, đồ hộp, nước giải khát, cho đến hàng tiêu dùng, đồ điện tử. Rất nhiều sản phẩm mang nhãn Thái Lan xuất hiện và phổ biến trong chợ, cũng như các cửa hàng của Campuchia. Không phải vì Campuchia không sản xuất được toàn bộ, mà vì hàng Thái Lan có lợi thế về quy mô, có lợi thế về giá thành và có hệ thống phân phối đã phát triển từ trước. Chẳng nói đâu xa Campuchia, nói ngay ở Việt Nam chúng ta thì cũng nhiều mặt hàng của Thái Lan cũng đã hiện diện một cách tương đối rõ ràng. Đi sâu hơn vào nhóm ví dụ như là thực phẩm tươi sống, rau củ quả, thịt cá thì câu chuyện nó cũng tương tự. Những vùng nông nghiệp lớn của Thái Lan nằm khá gần biên giới, kết nối bằng hệ thống đường bộ tốt nên việc vận chuyển hàng tươi sang Campuchia diễn ra nhanh và đều đặn. Không chỉ thế, một mảng quan trọng hơn rất nhiều nhưng ít được chú ý, đó là vật liệu xây dựng và năng lượng. Xi măng, sắt thép, vật tư xây dựng từ Thái Lan được đưa sang phục vụ các dự án tại Campuchia, đặc biệt là ở khu vực gần biên giới và những cái đô thị đang phát triển. Riêng về năng lượng thì xăng dầu từ Thái Lan cũng đóng vai trò đáng kể trong việc bổ sung nguồn cung, nhất là ở những tỉnh phía Tây của Campuchia, nơi việc tiếp cận nguồn năng lượng nội địa từ các cảng còn rất hạn chế. Hãy hình dung các tỉnh phía Tây của Campuchia, ví dụ như là Battambang hay là Bantia hoặc là Ma Anchey, vốn dĩ sống nhờ vào nguồn hàng giá rẻ từ Thái Lan hơn là từ chính thủ đô Phnom Penh. Khoảng cách địa lý từ Bangkok đến biên giới cũng thuận tiện hơn nhiều so với việc vận chuyển hàng từ cảng Sihanoukville ngược lên phía Bắc. Nhưng nên lưu ý chúng ta đang nói trong một điều kiện thuận lợi, tức là điều kiện ngày xưa vẫn giao thương bình thường. Còn bây giờ, khi xe tải không thể qua biên giới, cái chi phí vận tải nội địa của Campuchia đã tăng vọt. Một bao xi măng hay một thùng mì tôm đến tay người dân của vùng biên giới giờ đây phải đi một vòng tròn lớn hơn, đi qua nhiều trạm trung chuyển hơn, đi đoạn đường dài hơn, khiến giá cả leo thang đến mức chóng mặt. Đó là cái phần mà từ Thái Lan sang phía Campuchia. Vậy thì Campuchia có cái gì để mang sang Thái Lan hay không? Khi biên giới đóng cửa thì sao? Thì có một cái sự thật thú vị như thế này. Những vùng đất màu mỡ bậc nhất của Campuchia lại nằm giáp biên giới với Thái Lan. Những vựa lúa của Campuchia cũng giáp biên giới với Thái Lan. Nghe vựa lúa Campuchia thì nhiều người Việt Nam hay nghĩ ngay đến khu vực gần Việt Nam vì mình đã quá quen với hình ảnh của đồng bằng sông Cửu Long. Nhưng thực tế, cái vùng nông nghiệp trù phú bậc nhất của Campuchia mang tên Battambang lại nằm lệch hẳn về phía Tây Bắc. Và cái vùng này thì giáp với Thái Lan
chứ không phải là cái vùng phía đông giáp Việt Nam. Và nghịch lý nằm ở chỗ Campuchia thì sản xuất được nông sản nhưng lại thiếu công nghệ chế biến sâu. Hàng thập kỷ qua, quá trình diễn ra rất đơn giản như thế này. Người dân Campuchia sẽ thu hoạch lúa, ngô, sắn, khoai rồi bán thô sang Thái Lan. Các nhà máy ở Thái Lan sẽ thu mua, chế biến và đóng gói. Sau đó có khi được bán lại ngược sang phía Campuchia hoặc xuất khẩu ra thế giới. Bây giờ thì biên giới đóng cửa, những xe tải chở đầy sắn, đầy ngô nằm xếp hàng dài dưới cái nắng cháy ra, thối rữa vì không thể thông quan. Người nông dân Campuchia sẽ rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Họ không có kho đủ lớn để lưu trữ, cũng không có nhà máy chế biến tại chỗ để mà tiêu thụ ngay. Kết quả là giá nông sản tại vùng biên sụt giảm thê thảm, trong khi người dân lại phải mua những cái nhu yếu phẩm với giá cao. Đây là một đòn giáng mạnh vào cuộc sống của rất nhiều hộ gia đình nông thôn Campuchia. Như vậy là chúng ta đã nói về cái dòng hàng chảy từ Thái Lan sang Campuchia, rồi từ Campuchia sang Thái Lan, tất cả đều bị ảnh hưởng. Nhưng còn dòng gì nữa hay không? Và câu chuyện ở đây chính là dòng người cũng như là dòng tiền. Thái Lan là thị trường lao động lớn nhất của người Campuchia. Ở thời điểm nhiều thì có khoảng hơn 1 triệu lao động Campuchia, cả chính thức và cả làm chui, làm việc ở Thái Lan trong các ngành chủ yếu là xây dựng, nông nghiệp và đánh cá. Trong rất nhiều năm, Thái Lan gần như là một miền đất hứa đối với lao động từ Campuchia. Ước tính có hơn 1 triệu người Campuchia như đã nói làm việc tại Thái Lan, trải dài từ công trường xây dựng, cánh đồng nông nghiệp cho đến những đội tàu đánh cá. Và những người này mang đến cái gì? Những người này không chỉ mang đến việc làm mà họ chính là mạch sống kinh tế của hàng trăm nghìn gia đình phía bên kia biên giới, nếu như không muốn nói là hàng triệu gia đình phía bên kia biên giới. Tiền lương họ nhận được Thái Lan sẽ được gửi về Campuchia và nuôi sống cả làng quê. Dòng tiền kiều hối vốn là nguồn thu ổn định và cực kỳ quan trọng, bị gián đoạn hoặc giảm mạnh khi mà tình trạng biên giới vẫn căng thẳng, rồi là tình trạng của hai nước chưa trở lại bình thường. Những khoản tiền thường dùng để mua gạo, để đóng học phí, để xây nhà biến mất hoặc là sẽ xuất hiện một cách nhỏ giọt. Ở những cái vùng nông thôn Campuchia thì điều này thực sự gây ra khó khăn cho những người mà có lao động bên kia biên giới. Và ngay ở bên kia biên giới, những lao động Campuchia làm việc tại Thái Lan chắc chắn cũng không hề dễ chịu. Những người không có giấy tờ hợp lệ càng rơi vào tình cảnh khó khăn khi họ vừa không thể tiếp tục làm việc ổn định và cũng không dễ dàng để quay về. Vậy Campuchia có phương án nào hay không? Lúc này thì người ta luôn nói đến dự án kênh đào Phù Nam được Campuchia đặt rất nhiều kỳ vọng. Gần như coi đây là lối thoát chiến lược để giảm phụ thuộc vào các nước láng giềng trong việc tiếp cận biển. Về lý thuyết, nếu kênh này hoàn thành, hàng hóa từ nội địa Campuchia có thể đi thẳng ra vịnh Thái Lan mà không cần quá phụ thuộc vào những tuyến đường qua các nước khác, cụ thể ở đây là Thái Lan và Việt Nam. Nhưng vấn đề ở chỗ đó vẫn là câu chuyện của tương lai. Và bạn muốn biết kênh đào này xây được đến đâu rồi thì có thể theo dõi những câu chuyện khác trên kênh Hải Thanh Story. Còn hiện tại, ở thời điểm video này xuất hiện thì dòng chảy kinh tế vẫn phải dựa vào những gì đang tồn tại. Khi biên giới phía Tây với Thái Lan bị gián đoạn hoặc đóng cửa, Campuchia gần như không có lựa chọn nào khác ngoài việc dồn toàn bộ áp lực sang phía Đông, tức là kết nối với Việt Nam của chúng ta, và phía Nam ra cảng Sihanoukville. Hiểu đơn giản là ngày xưa thì có 3 đường, sang Thái Lan là 1, sang Việt Nam là 2, Sihanoukville là 3, thì bây giờ còn có 2 đường. Thế nên 2 đường này bây giờ cũng phải tăng sức mình hơn. Nhưng mà hạ tầng giao thông Campuchia hiện tại vẫn còn nhiều hạn chế, từ đường bộ cho đến hệ thống cảng biển. Khi hàng hóa dồn về cùng lúc, các tuyến đường nhanh chóng bị ùn ứ, chi phí vận chuyển tăng lên từng ngày. Các cảng như là Sihanoukville cũng rơi vào tình trạng quá tải, thời gian bốc dỡ sẽ kéo dài nhiều hơn, tàu phải chờ lâu hơn. Điều này không chỉ làm tăng chi phí mà còn làm giảm độ tin cậy của toàn bộ cái chuỗi cung ứng hàng hóa. Quan trọng hơn, những cái thứ này thì không thể thay thế trong một sớm một chiều, không thể nâng cấp trong một sớm một chiều. Rất nhiều doanh nghiệp, những doanh nghiệp ở phía Tây của Campuchia đã quen với việc nhập hàng qua Thái Lan, quen với tuyến đường, quen với đối tác, quen với thời gian giao hàng. Nói tóm lại họ có mối ở đó thôi. Bây giờ buộc phải chuyển hướng thì mọi thứ từ hợp đồng, vận chuyển, lưu kho đều phải làm lại và có khi không làm lại được. Khoảng thời gian chuyển đổi này chính là một cái độ trễ rất là nguy hiểm. Hàng thì không đến kịp, sản xuất thì bị gián đoạn và thị trường thì bắt đầu phản ứng. Vì vậy, dù kênh đào Phù Nam có thể là một giải pháp dài hạn, nhưng trong ngắn hạn, nó chưa thể giúp Campuchia thoát khỏi sự phụ thuộc lập tức vào vùng biên giới phía Tây của nước mình, giáp với Thái Lan. Khi một mắt xích lớn như biên giới phía Tây bị tắc, toàn bộ hệ thống còn lại của Campuchia sẽ phải gồng mình để điều chỉnh. Và chính sự thiếu sẵn sàng của hạ tầng hiện tại khiến Campuchia chịu tổn thương sâu sắc hơn nhiều so với những gì thấy ở trên bề mặt.
Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về phương án của Campuchia khi muốn khai thông đường phía Tây nhưng vẫn mắc những vấn đề trong cái mối quan hệ phức tạp giữa hai nước Campuchia và Thái Lan? Để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.